Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh cam đường hay còn gọi là bánh rán ngọt nè. Một món bánh dân dã mà ai ai cũng đều thích mê. Và với cái bí quyết này, bánh có độ giòn, xốp, bên trong thì dẻo dẻo. Bên ngoài áo một lớp đường ngọt ngọt nhẹ nhẹ, ăn rất là ngon luôn. Một món bánh tuổi thơ. Thì bây giờ mình mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị củ khoai lang. Mình dùng cái loại khoai lang Nhật Mình sẽ cho đi hấp nha. Các bạn hấp hoặc là luộc cũng được nữa, cho nó chín. Hấp thì mình hấp 15 phút là được. Mình dùng 100 g đậu xanh. Vo rửa cho sạch, ngâm nước cho nở. Và cho vào đây 300 ml nước. Sẽ bắt lên bếp để nấu cho chín. Khi đậu xanh sôi lên thì các bạn hạ lửa nhỏ, hớt bọt rồi mình để từ từ cho nó chín và khô nước. Phần đậu xanh mình đã nấu chín mềm rồi thì mình nấu cho nó hơi khô, mình sẽ không cần phải sên lại. Cho vào đây chút xíu muối, một muỗng canh đường. Các bạn trộn đều lên. Trong lúc mà đậu còn nóng thì đường nó sẽ tan ra. Còn nếu mà các bạn lỡ nấu nó hơi nhão thì mình phải sên cho nó khô nha. Phần khoai lang mình đã hấp chín rồi nè, củ vừa vừa thôi, các bạn đừng có dùng nhiều quá. Mình dùng tiếp là 250 g bột nếp, 50 g bột mì hay là bột mì đa dụng 100 g đường thốt nốt, 100 g đường cát, chút xíu mè, muối. Phần khoai lang còn nóng các bạn sẽ tán ra. Mình tán ra cho nó mịn, khỏi cần phải xay. Khoai lang này thì nó sẽ có cái độ ngọt và nó có tinh bột nhiều. Các bạn sẽ cho hết cái phần khoai vào trong cái thau nè, để chút nữa mình nhồi bột luôn Mình sẽ bóp sơ cái phần khoai lang để cho nó mịn ra. Để chút nữa cho vào trong bột nó sẽ mịn và nó không có bị lợn cợn ốc trâu. Lần lượt thì các bạn sẽ cho bột vô. Nếu mà bột mà lường bằng chén mỗi một chén vuông là 150 g bột. Cho thêm muối. Phần đường mình sẽ cho vào đây 2 muỗng canh thôi nha. Phần còn lại thì chút mình áo ở bên ngoài. Trộn đều lên. Các bạn sẽ dùng tay mình nhồi đều để cho đường bột nó quyện vào trong khoai lang. Nó sẽ tơi ra ha. Rồi bây giờ mình sẽ dùng nước ấm 250 ml là tương đương một chén vuông Các bạn cho vào từ từ. Vừa cho thì các bạn vừa nhồi. Nước ấm nhẹ thôi, không có cần nước sôi. Thì nước mà các bạn cảm thấy mình uống được là mình nhồi bột được nha. Rồi mình cho tiếp vô. Cứ cho rồi cái mình trộn. Làm vậy thì bột nó hút nước đều hơn. Rồi bây giờ các bạn sẽ nhồi nha. Nước ấm sẽ giúp cho bột nó không có bị chảy. Nhồi đến khi nào mà nó dẻo và nó quyện thành khối vậy nè. Nó không có quá nhão mà cũng đừng có khô quá nha. Như vậy là thấy vừa. Các bạn cầm vào mình thấy nó mịn và nó mềm tay. Rồi bây giờ sẽ đậy bột lại. Mình sẽ ủ bột 15 cho đến 30 phút. Bây giờ bột đã ủ xong. Các bạn sẽ nhồi đều trở lại. Phần bột các bạn nhớ mình phải để ủ thì bánh nó nở ra. Khi mà mình chiên lên nó sẽ không có bị xì nè. Phần nhân mình đã để cho nó nguội. Phải thật là nguội các bạn hãy làm bánh. Và không có cần phải vo nhân trước nha. Mình làm cái nào thì mình cho nhân vào luôn. Mình sẽ lấy mỗi một viên bột nó sẽ gấp 3 cái lượng nhân. Dàn cho nó mỏng ra. Cho nhân vô, mình sẽ túm nó lại luôn. Làm vậy thì cái phần bột và phần nhân nó sẽ áp sát vào nhau, nó không có không khí ở bên trong. Thì khi chiên nó không có bị nổ phần bột. Cho nó chặt tay. Rồi vo tròn lại nha. Vậy là xong rồi đó. Nhân và bột nó đều với nhau, nó không có không khí thì các bạn cầm lên nó không có bị lỏng bỏng ở trong Tương tự thì các bạn làm cũng giống vậy nha. Và nhớ là cái bột nó sẽ gấp 3 lần cái viên nhân. Nếu mà nhân mà nó nhiều quá thì chút chiên nó sẽ bị bể ra. Nó xì ra bên ngoài. Và nhân phải khô ráo nữa. Đây cũng là một bí quyết chính
giúp cho bột của mình nó không có bị bể khi chiên. Làm tương tự những phần còn lại. Mình làm xong rồi, tổng cộng được bao nhiêu đây bánh nha. Mỗi một viên bánh mình làm nhỏ nhỏ thôi à. Sẽ cho dầu vào chảo, bắt đầu đi chiên bánh. Các bạn để lửa vừa thôi. Mình thấy dầu vừa sủi tăm, vừa nóng nhẹ là được rồi, không có cần sôi nha. Rồi bây giờ sẽ thả bột vô từ từ. Mình để ở mức lửa nhỏ nhất đối với bếp ga, còn bếp điện thì các bạn chỉnh 3/8. Rồi bây giờ các bạn sẽ để và mình chiên nha. Trong lúc chiên thì thỉnh thoảng các bạn sẽ đảo đảo nó vậy nè. Lúc này mình vẫn để ở mức lửa nhỏ đó. Bánh nó đang nở ra từ từ. Khi mà các bạn thấy bánh nó nở và nó cứng tay thì mình đảo đều lên nha. Lúc này nó sẽ chín đều á, nó vàng đều xung quanh. Và cái bước đảo này cũng giúp cho bột nó không bị bể nữa. Mình cứ đảo liên tục cho đến khi bánh nó vàng thì các bạn để lửa lớn nhất để cho bánh nó giòn và nó không có bị ngấm dầu vào trong. Có khoai lang cho nên là phần bột nó sẽ nở nhiều. Bây giờ mình vớt bánh ra và chờ cho nó ráo dầu. Cái bánh mà mình vo cho nó nhỏ nhỏ, tại vì mình trừ hao á, nó nở ra nó sẽ to hơn. Vớt lên hết luôn. Và các bạn cũng nhớ ha, mình tắt bếp xong rồi cái mình thả những cái bánh còn lại vào chiên. Chiên xong thì lấy ra hết. Đây là những cái bánh rán nè, mình làm xong. Làm cái phần đường cát trước ha. Mình sẽ cho vào đây chút muối nữa. Thêm chút xíu nước thôi, không có cần nhiều. Mình cho nước nhiều quá thì nấu nó hơi lâu. Mình chỉ cần nấu cho đến khi đường nó nổi nhiều bong bóng vậy nè là được rồi. Các bạn sẽ cho phân nửa vô đây, mình rán đường trắng. Đảo đều, xong rồi áo đều một lớp đường là các bạn tắt bếp liền nha, đừng có để lâu. Mình sẽ đổ nó ra. Tiếp theo là đường thốt nốt, cho vào chảo. Và các bạn sẽ để lửa nhỏ nhỏ thôi cho nó tan ra. Mình cho vô đây thêm chút nước cho nó nhanh tan á. Khuấy đều lên. Phần mè mình rang vàng rồi cho vào luôn. Rồi bây giờ các bạn đảo đều nữa là được rồi ha. Mình thấy cái phần đường nó cũng xuất hiện nhiều bọt rồi đó là được rồi. Sẽ đổ cái phần bánh vô. Cũng xóc đều ở lửa nhỏ để cho bánh của mình nó bao phủ một lớp đường ở bên ngoài. Mình thấy làm cái kiểu này làm nhanh mà ăn ngon nữa, nó phủ đều đường. Đây là những cái bánh cam rán mình đã làm xong. Đây là bao phủ lớp đường mè. Nhìn ngon quá. Bên ngoài giòn rụm luôn, các bạn cầm lên nó cứng tay là cảm nhận được độ giòn rồi đó. Ăn rất là ngon luôn. Bên ngoài thì ngọt ngọt, mè thì thơm, bên trong thì phần nhân không có quá ngọt nha, nó chỉ vừa vừa thôi. Và bột dẻo giòn, thơm ngon. Cái bánh này rất là hấp dẫn luôn á. Rồi bây giờ mình sẽ thử cái bánh rán đường cát. Bánh này thì các bạn rán kiểu này nó giòn cực kỳ luôn, giòn hơn so với các bạn rán cái đường thốt nốt nữa. Bên trong thì cũng dẻo nha, dẻo và giòn. Thì cái phần đậu xanh mình không có nêm đường nhiều thì mình ăn nó sẽ hài hòa hơn, tại vì bên ngoài áo đường rồi. Rất là ngon luôn. Nếu thích làm kiểu nào thì các bạn lựa chọn nha. Và đến đây cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh, like và chia sẻ các video ủng hộ kênh mình nữa nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.